Khi nhắc tới những bữa tiệc Trung Quốc, nhiều người sẽ nghĩ ngay đến bàn ăn đầy kín món, tiếng ly va cạch vào nhau một cách rôm rả và chiếc mâm xoay tròn liên tục không ngừng nghỉ. Nhưng có một chi tiết tưởng rất bình thường lại xuất hiện ở gần như khắp mọi nơi. Vâng, đó chính là cái bàn tròn. Từ tiệc cưới, tiệc gia đình, sinh nhật, liên hoan công ty cho đến những buổi tiếp khách cực kỳ quan trọng, người Trung Quốc gần như luôn ưu tiên bàn tròn thay vì bàn dài kiểu phương Tây. Tại sao người Trung Quốc thường dùng bàn tròn trong các bữa tiệc? Và điều thú vị là chuyện này không đơn giản chỉ vì dễ ngồi hay là dễ gắp thức ăn. Đằng sau chiếc bàn ấy là cả một hệ thống văn hóa đã tồn tại hàng nghìn năm, liên quan đến tư tưởng đoàn viên, cách xây dựng quan hệ, triết lý phương Đông và cả cách người Trung Quốc nhìn về gia đình, xã hội lẫn con người. Chỉ cần nhìn cách họ ngồi ăn thôi, đôi khi cũng đủ hiểu rất nhiều về nền văn minh lâu đời bậc nhất châu Á này. Thì trong văn hóa Trung Quốc có một khái niệm cực kỳ rất quan trọng được gọi là đoàn viên. Viên ở đây có nghĩa là tròn. Đây gần như là một trong những giá trị tinh thần lớn nhất của xã hội Trung Hoa. Người Trung Quốc coi việc cả gia đình quây quần đông đủ là biểu tượng của hạnh phúc. Chính vì thế mới có chuyện Tết Trung Thu của họ không chỉ là Tết thiếu nhi, không chỉ là ăn bánh mà còn là ngày đoàn viên. Trăng tròn tượng trưng cho sự sum họp, gia đình đầy đủ cũng phải tròn. Và đó là lý do người Trung Quốc đặc biệt thích hình tròn. Từ đồng tiền cổ có hình tròn, cửa sổ hình tròn, ngọc bích hình tròn cho đến mâm cơm hình tròn, rồi là cái bàn hình tròn, tất cả đều mang ý nghĩa là viên mãn. Bàn ăn. Một chiếc bàn tròn tạo cảm giác mọi người đang quây quần lại thành một vòng thống nhất, không ai bị lạc ra ngoài, không ai ngồi quá xa trung tâm. Cảm giác ấy khác với bàn dài. Hãy tưởng tượng một bàn chữ nhật 12 người, người ngồi đầu bàn gần như trở thành trung tâm quyền lực, người ở cuối bàn thường bị tách biệt. Khoảng cách ấy vô tình tạo ra một khoảng cách không chỉ về mặt vật lý mà còn là tâm lý. Vậy bàn tròn có tác dụng như thế nào? Có một chi tiết tâm lý học rất thú vị. Khi hai người ngồi đối diện nhau qua bàn dài hoặc bàn vuông, não bộ thường rất dễ hình thành cảm giác đối đầu. Đây là lý do các cuộc đàm phán căng thẳng thường dùng bàn chữ nhật, hai bên ngồi đối diện như hai chiến tuyến. Trong khi đó bàn tròn tạo cảm giác mềm mại hơn nhiều, không có góc cạnh, không có đầu bàn, không có cảm giác anh đối diện tôi. Tất cả đều hướng về trung tâm chung. Điều này cực kỳ thích hợp với văn hóa Trung Hoa, nơi người ta rất coi trọng hòa khí. Người Trung Quốc có câu hòa khí sinh tài, tức là không khí hòa thuận sẽ sinh ra tiền bạc và thành công. Bởi vậy trong các bữa tiệc làm ăn, bàn tròn giúp giảm sự căng thẳng. Nó khiến cuộc nói chuyện giống như giao lưu hơn là đấu trí. Đó cũng là lý do nhiều doanh nhân Trung Quốc cực kỳ thích mời đối tác đi ăn, bởi họ tin rằng ngồi cùng bàn tròn dễ xây dựng quan hệ hơn ngồi trong phòng họp. Và sự thật là như vậy, khi mọi người cùng ăn, cùng uống, cùng xoay món ăn, khoảng cách tâm lý giảm xuống rất nhanh. Một số nghiên cứu tâm lý xã hội còn cho thấy việc ăn chung làm tăng cảm giác tin tưởng giữa con người. Người Trung Quốc đã áp dụng điều đó từ hàng nghìn năm trước mà không cần gọi tên khoa học. Nhưng thật ra bàn tròn ở Trung Quốc vẫn có một vài quy tắc ngầm, chỉ là nó tinh tế hơn phương Tây một chút. Trong những bữa tiệc lớn, chỗ ngồi danh dự thường quay mặt ra cửa hoặc hướng đẹp nhất và người quan trọng sẽ ngồi ở đó. Tức là bình đẳng nhưng một số người được bình đẳng hơn. Chủ tiệc thường ngồi đối diện khách quý, người ít vai vế hơn sẽ ngồi dần ra hai bên. Tức là dù là bàn tròn, xã hội Trung Quốc vẫn giữ được trật tự tôn ti. Đây là một điểm rất Á Đông. Bên ngoài tạo cảm giác hòa hợp, mềm mại, nhưng bên trong vẫn có hệ thống thứ bậc cực kỳ rõ ràng. Điều này phản ánh ảnh hưởng rất mạnh của Nho giáo. Nho giáo thì coi trọng vai vế, lễ nghi, quan hệ trên dưới và trật tự xã hội. Cho nên ngay cả chuyện ngồi ăn cũng không phải hoàn toàn ngẫu nhiên. Ở những gia đình truyền thống Trung Quốc ngày xưa, trẻ con sẽ không được ngồi tùy ý, ai ngồi đâu có quy tắc cả. Hay trong các bữa tiệc lớn hiện nay ở Trung Quốc, điều này vẫn còn tồn tại. Có những khách VIP riêng cho họ hàng quan trọng, đối tác lớn, lãnh đạo hoặc người có vị thế cao. Tức là bàn tròn ở một cách sắp xếp vị trí ngồi nào đó, không xóa bỏ hoàn toàn thứ bậc, nó chỉ làm thứ bậc trở nên mềm mại hơn một chút. Đó là những cách lý giải dựa trên văn hóa và dựa trên truyền thống. Và tiếp theo là một câu chuyện rất thực tế. Chúng ta đang nói đến bàn tròn ở đây là bàn ăn, và cách ăn nó cũng phản ánh điều này. Nếu để ý sẽ thấy văn hóa ăn uống phương Tây và Trung Quốc khác nhau rất nhiều. Ở phương Tây mỗi người có một suất riêng, nhưng người Trung Quốc lại ăn theo kiểu là ăn chung, cũng giống như người Việt Nam. Mỗi người có thể gọi tới cả chục món rồi đặt tất cả giữa bàn để cùng gắp. Đây là một đặc trưng cực kỳ quan trọng của ẩm thực Trung Hoa và Á Đông. Người Trung Quốc không coi bữa ăn là chuyện cá nhân mà coi đó là chuyện trải nghiệm tập thể. Chính vì thế mà bàn tròn mới phát huy sức mạnh. Tất cả món ăn đều nằm ở trung tâm, ai cũng có thể với tới, ai cũng chia sẻ cùng một thứ. Sau này, người Trung Quốc còn phát minh ra một thứ nữa gọi là mâm xoay, thứ mà nhiều người Việt Nam gọi vui là bàn xoay thần thánh. Đó là một lớp kính tròn đặt phía trên mặt bàn, có thể xoay nhẹ bằng tay. Đây là một phát minh cực kỳ thông minh,
Khi số lượng món ăn quá nhiều, nếu không có mâm xoay thì việc truyền thức ăn sẽ rất bất tiện. Nhưng chỉ cần xoay nhẹ một cái là cá chạy tới trước mặt, vịt xoay sang bên kia, tôm đi về bên kia. Mọi người không cần đứng lên, không cần với tay quá xa, không làm gián đoạn cuộc trò chuyện. Nó tạo cảm giác dòng chảy rất tự nhiên ở trong bữa ăn. Điều thú vị là cái mâm xoay này cực kỳ phù hợp với tư duy hòa hợp của người Trung Hoa. Không ai chiếm một món nào đó quá lâu, không ai phải ăn một thứ gì đó quá nhiều. Mọi thứ luôn di chuyển, ai cũng có lượt, ai cũng có phần. Đó là lý do trong nhiều bữa tiệc lớn, đặc biệt là tiệc cưới, bàn tròn gần như lựa chọn bắt buộc. Cũng có một điểm khác giữa văn hóa ăn uống phương Tây và Trung Quốc. Người phương Tây đôi khi thích sự riêng tư yên tĩnh, người Trung Quốc lại thích sự náo nhiệt. Và ở đâu có người Trung Quốc, ở đó có sự náo nhiệt, đôi khi lại là náo nhiệt quá. Một bữa tiệc càng đông càng vui, càng nhiều tiếng ly vang lên càng tốt, càng nhiều người nói chuyện càng thích. Và bàn tròn phục vụ hoàn hảo cho kiểu văn hóa này vì mọi người dễ tương tác với toàn bộ nhóm hơn. Trong các nhà hàng lớn của Trung Quốc, có những phòng khách VIP đặt bàn tròn khổng lồ cho 20 hay 30 người. Ở giữa là mâm xoay đường kính có khi lên đến cả 2 mét. Mục tiêu không chỉ để ăn mà tạo cảm giác đại gia đình. Điều này đặc biệt rõ trong các dịp Tết, đám cưới, sinh nhật người lớn tuổi hay là tiệc công ty cuối năm. Nhiều gia đình Trung Quốc coi việc cả nhà ăn chung một bàn tròn trong dịp năm mới là khoảnh khắc thiêng liêng nhất năm. Dù đi làm xa tới đâu họ vẫn cố quay về, bởi nếu thiếu một người trên bàn ăn ngày Tết, cảm giác sẽ không còn tròn nữa. Vậy là chúng ta đã lý giải được về cái hình tròn ở bàn ăn của người Trung Quốc. Còn về kích thước thì sao? Thường thì bàn tròn của người Trung Quốc đôi khi nó lại rất to đấy. Lý do là vì người Trung Quốc rất thích nhiều món. Một bữa tiệc lớn có thể xuất hiện cá nguyên con, vịt quay, gà hấp, lẩu, hải sản, canh, món nguội, món xào và đủ các thể loại tráng miệng. Có khi hơn 20 món trên một bàn, mà mỗi món lại đặt ở một đĩa lớn nên bàn cần phải rộng. Ngoài ra người Trung Quốc coi việc đầy bàn thức ăn là biểu tượng của sự hào phóng. Bàn càng nhiều món thì càng thể hiện được thể diện của gia chủ. Trong tiệc cưới Trung Quốc ngày nay, nhiều nơi còn cạnh tranh bằng số lượng món ăn. Có nơi phục vụ 12 món, 18 món hoặc là hơn 20 món. Bởi người ta tin rằng khách ra về với cảm giác ăn no, ăn đủ, ăn sướng là người chủ bữa tiệc đã thành công. Ngày nay, ảnh hưởng của văn hóa Trung Hoa lớn tới mức bàn tròn đã lan ra khắp Đông Á và Đông Nam Á. Ở Việt Nam, đặc biệt trong tiệc cưới hoặc nhà hàng, bàn tròn cực kỳ phổ biến. Ở Hồng Kông, Đài Loan, Singapore hay Malaysia cũng vậy. Thậm chí nhiều nhà hàng Việt Nam hiện đại vẫn chuộng bàn tròn cho tiệc đông người bởi vì rất tiện. Điều này cho thấy văn hóa ẩm thực Trung Quốc cũng đã ảnh hưởng rất mạnh tới khu vực, không chỉ ở món ăn mà còn ở cách tổ chức bữa ăn. Dĩ nhiên, hiện đại hóa khiến Trung Quốc cũng thay đổi khá nhiều. Giới trẻ bây giờ cũng đi ăn kiểu phương Tây ngày càng nhiều và những nhà hàng hiện đại như vậy thì dùng bàn vuông hoặc bàn dài phổ biến chứ không phải là bàn tròn. Nhưng cứ những dịp quan trọng, người Trung Quốc lại quay trở về với bàn tròn. Tiệc cưới là bàn tròn, Tết gia đình là bàn tròn, tiếp khách lớn thì tất nhiên phải là bàn tròn. Bởi vì cuối cùng, thứ người Trung Quốc coi trọng nhất trong bữa ăn không chỉ là món ngon mà là cảm giác mọi người quây quần với nhau. Chiếc bàn tròn vì thế không đơn thuần là một món đồ nội thất, nó giống như một biểu tượng văn minh của người Trung Hoa. Một vòng tròn nơi gia đình tụ họp, bạn bè kết nối, đối tác làm quen, tình cảm được xây dựng và quan hệ được duy trì. Nó phản ánh cách người Trung Quốc nhìn nhận xã hội, đề cao tập thể, coi trọng hòa hợp và luôn muốn mọi thứ viên mãn. Và có lẽ đó mới là điều thú vị nhất sau chiếc bàn tròn. Bởi đôi khi chỉ cần nhìn cách một dân tộc ngồi ăn thôi cũng có thể hiểu nhiều về tính cách và suy nghĩ của họ. Cảm ơn vì đã quan tâm theo dõi câu chuyện này.